Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trước đây mình đã chia sẻ cách làm món bột chiên và nhận được rất nhiều phản hồi tích cực từ các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu thêm đến các bạn một công thức làm bột chiên khoai môn mới nha. Bột chiên này có lớp vỏ ngoài giòn rụm hấp dẫn, bao bọc lấy lớp nhân mềm mịn, béo béo bên trong. Thỉnh thoảng lại cắn vào một miếng khoai môn bùi bùi nữa. Tất cả hòa quyện cùng công thức nước chan chua ngọt hấp dẫn lắm các bạn. Công thức nước chấm đặc biệt mình sẽ chia sẻ ở cuối video nha. Bảo đảm món này sẽ khiến bạn và gia đình thích mê luôn. Mời các bạn vào bếp với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Trước tiên mình sẽ trộn 300g bột gạo và 50g bột năng với 500ml nước. Thêm nửa muỗng cà phê muối, khuấy đều cho bột tan hết, rồi mình để bột nghỉ khoảng 30 phút. Đây là 350g khoai môn, mình đã lột vỏ và bào thành sợi như thế này. Cho khoai môn vào nồi nè. Thêm vào đây 500ml nước và nửa muỗng cà phê muối. Đặt lên bếp và mình nấu sôi. Khoai môn rất là dễ chín, khoai vừa sôi lên khoảng 1 phút, mình trộn đều và mình tắt bếp luôn ha. Sau đó cho hỗn hợp bột đã trộn lúc nãy vào chung với phần khoai môn này và trộn đều lên. Thêm 30ml dầu ăn, mình trộn đều lên một lần nữa nha các bạn. Bây giờ thì các bạn tiếp tục mở bếp và mình nấu với lửa nhỏ. Vừa nấu mình vừa khuấy đều cho đến khi bột đặc lại ha. Nhớ khuấy liên tục để bột không bị vón cục nha. Sau đó mình đổ bột ra khuôn, dàn phẳng. Mình dùng khuôn silicon để dễ lấy bột chiên ra ha. Nếu bạn dùng khuôn thủy tinh hoặc là inox thì mình nhớ thoa dầu hoặc là dùng giấy nến để khi hấp xong mình dễ tháo khuôn nha các bạn. Mình vừa dàn đều vừa ép chặt để cho phần bột chiên của mình được dẻ chắc. Nhớ là ép ngay khi bột còn nóng nha. Khuôn của mình đang dùng là rộng 9 inch khoảng 22cm đó. Mình đổ bột dày khoảng 3cm. Mình sẽ cho bột chiên vào trong sửng hấp khoảng 20 phút để cho bột chín. Tùy vào kích thước của khuôn và độ dày của bánh, mình sẽ có thời gian hấp khác nhau nha các bạn. Mình thử xem bột đã chín chưa bằng cách là dùng một cây tăm hoặc một cây xiên que đầu nhọn để mình xăm vào bánh. Khi nhấc lên thấy que không có dính bột nữa là bánh đã chín rồi. Mình cho bột chiên vào tủ lạnh để bột được nguội và cứng lại ha. Trong lúc chờ đợi mình sẽ đi nấu nước tương ăn kèm nè. Cho vào nồi nhỏ này 1 chén nước, nửa chén đường, nửa chén nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt. Mình khuấy đều và đun sôi. Cuối cùng là 2 muỗng canh giấm. Đun vừa sôi là mình tắt bếp liền, đổ ra chén cho nguội ha. Đây là phần bột chiên của mình sau khoảng 4 tiếng rồi. Mình lấy ra và cắt thành từng miếng vừa ăn. Bây giờ mình đem chiên bột lên nha. Để bánh bột chiên có màu vàng đẹp thì mình trộn thêm vào phần bột chiên này 1 muỗng canh nước tương. Cho một chút xíu dầu vào chảo nè. Mình đun nóng dầu,
và mình cho các miếng bột đã cắt vào chiên. Cho đến khi lớp vỏ ngoài vàng giòn. Khi bột đã giòn rồi thì mình đập trứng vào chảo và chiên cùng. Đến khi trứng chín thì mình cho ra đĩa. Rưới thêm một ít mỡ hành nữa cho thơm. Mình thưởng thức bột chiên cùng với đu đủ bào sợi và rau thơm, thêm một ít đồ chua nữa. Hôm nay mình không có đu đủ bào sợi nên mình thay thế bằng xoài nha các bạn. Mình sẽ thưởng thức bột chiên với nước chấm vừa nấu lúc nãy đó. Bây giờ phần nước chấm này đã nguội rồi, mình cho ớt bằm vào. Món bột chiên khoai môn là sự kết hợp của nhiều hương vị và kết cấu khác nhau. Lớp vỏ bên ngoài vàng giòn, giòn rụm như một lớp áo hoàn hảo cho phần nhân bên trong. Khi cắn vào thì các bạn cảm nhận được lớp vỏ bên ngoài giòn, bên trong mềm mịn, béo béo của bột, bùi bùi của khoai, rất là ngon. Những miếng khoai môn xuất hiện trong từng miếng bột chiên có vị ngọt bùi tự nhiên, tạo nên điểm nhấn hấp dẫn và bất ngờ. Thêm vào đó, lớp trứng bao quanh bột chiên mềm thơm, hút nước chan, tăng thêm sự hấp dẫn cho món ăn. Ăn kèm với đu đủ sợi giòn mát, các loại rau, đồ chua nữa, đầy đủ chua cay mặn ngọt luôn đó các bạn. Món này có thể thay thế bữa ăn chính trong những ngày các bạn ngán cơm nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video. Hy vọng các bạn đã có thêm một công thức mới để làm phong phú thêm bữa ăn gia đình. Nếu các bạn thấy thích, hãy nhấn like, chia sẻ và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những công thức hấp dẫn khác. Hãy thử làm và chia sẻ cảm nhận của bạn dưới phần bình luận nhé. Chúc các bạn thành công và ngon miệng. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo nha. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.